Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau ngược ra miền Bắc để đến với một vùng quan họ đầy ngọt ngào và trữ tình, với phần thể hiện của cô Vũ Thị Duyên, khoa tài chức, với bài hát Tình yêu trên dòng sông quan họ. Một tác phẩm lấy từ cảm hứng thơ của nhà thơ Đỗ Trung Lai và nhạc của nhạc sĩ Phan Lạc Hoa. Xin được trân trọng mời quý đại biểu, các thầy cô cùng toàn thể các bạn thưởng thức. Xin được cảm ơn cô Vũ Thị Duyên.